10 sự thật kinh hoàng nhất về Ai Cập, những thước phim rùng rợn được ghi lại trong các chuyến thám hiểm. Điều đầu tiên đến nay các nhà khảo cổ vẫn không thể lý giải được, giữa vùng sa mạc cổ xưa của Ai Cập, mỗi hạt cát nơi đây như đều ẩn chứa bí mật của nền văn minh cổ đại. Khi làn gió lịch sử được các nhà thám hiểm dần dần vén mở, những kỳ tích bị chôn vùi dưới lòng đất sẽ lần lượt hiện ra trước mắt. Từ căn mật thất sâu trong kim tự tháp đến những báu vật vô giá bên bờ sông Nin, mỗi nhát cuốc của nhà khảo cổ đều có thể khơi dậy một cơn bão lịch sử về nền văn minh cổ xưa, dẫn dắt chúng ta bước vào một thế giới huyền bí mới lạ. Hôm nay, hãy cùng kênh Bubble Blog khám phá ngay 10 sự thật kinh hoàng nhất về Ai Cập. Hạng 10. Bộ xương bọc vải đen. Nhắc đến Ai Cập cổ đại, điều đầu tiên hiện lên trong đầu chúng ta chính là những xác ướp vừa đáng sợ vừa linh thiêng. Việc ướp xác là một nghi thức tang lễ cổ xưa. Trong quá trình này, toàn bộ nước trong cơ thể được rút khô, giúp phần còn lại không bị phân hủy dễ dàng. Theo thống kê chưa đầy đủ, trong thời kỳ Ai Cập cổ đại, 70 triệu xác ướp đã được tạo ra. Họ thực sự đã đưa kỹ thuật này lên đến mức hoàn hảo tột cùng. Thế nhưng, khi thời gian quay trở lại năm 2021, các nhà khảo cổ tại Sơn, vùng đất xưa gọi là Sueni, trong một ngôi mộ cổ, đã phát hiện ra một xác ướp vô cùng kỳ lạ. Lúc đó, nhóm khảo cổ đang nghiên cứu tại khu vực này, tìm hiểu về thời kỳ trị vì của nữ hoàng Hatshepsut. Thế nhưng trong suốt quá trình khai quật, đội khảo cổ liên tục gặp phải những sự cố kỳ lạ, như thể có một thế lực bí ẩn nào đó đang cảnh báo họ không được tiến gần khu mộ này. Ví dụ như một trận bão cát dữ dội suýt nữa đã khiến họ lạc mất phương hướng. Cùng lúc đó, môi trường khắc nghiệt của sa mạc cũng dường như đang chống lại họ. Thế nhưng khi nhóm khảo cổ vượt qua muôn vàn khó khăn, tới được ngôi mộ ẩn sâu trên vách đá, họ phát hiện rằng người được cho là nữ hoàng Hatshepsut lại không hề nằm ở đó. Khi họ mở nắp quan tài bằng đất nung, thứ nằm bên trong hoàn toàn không thể gọi là một xác ướp. Thực chất, đó chỉ là một bộ xương được bọc trong lớp vải đen dày đặc. Tuy không được xử lý theo cách ướp xác chuẩn mực, nhưng bộ xương này lại được bảo quản hoàn hảo một cách kỳ lạ. Điều khiến các chuyên gia càng kinh ngạc hơn là di hài này thuộc về một người phụ nữ khoảng 70 tuổi. Phải biết rằng, ở Ai Cập cổ đại, tuổi thọ trung bình chỉ vào khoảng 25 đến 35 tuổi. Do nguy cơ khi sinh nở, phụ nữ thường có tuổi thọ ngắn hơn đàn ông. Vì vậy, việc sống đến 70 tuổi gần như là chuyện chưa từng có. Chính vì thế, bộ hài cốt bí ẩn này đã khơi dậy vô vàn suy đoán. Rốt cuộc người phụ nữ ấy là ai? Bà đã làm cách nào để sống lâu đến vậy trong thời đại ấy? Tuổi thọ của bà phải chăng cho thấy bà từng có thân phận hoặc lối sống đặc biệt nào đó? Cho đến nay, tất cả vẫn là điều bí ẩn. Nhưng chính đó mới là sức hút của khảo cổ học. Mỗi phát hiện mới đều mở ra thêm nhiều câu đố và bất ngờ hơn nữa. Hạng 9. Xác ướp thú cưng. Câu chuyện tiếp theo mà chúng ta sắp kể đến có thể nói là phiên bản cuộc đào thoát vĩ đại của chó thời Ai Cập cổ đại. Chỉ khác là nhân vật chính lần này là những xác ướp thú cưng không thể chạy trốn. Năm 2015, các nhà khảo cổ tại nghĩa địa Saqqara ở miền Bắc Ai Cập đã phát hiện ra một khung cảnh khiến cả thế giới bàng hoàng. Ở đó, người ta chôn cất tới hơn 8 triệu xác ướp chó. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu, con số khổng lồ này đủ để lấp đầy 53 sân vận động lớn nhất thế giới. Ở Ai Cập cổ đại, chó được xem là loài vật thiêng liên quan đến thần chết Anubis. Tương truyền rằng người Ai Cập cổ làm xác ướp cho chó là vì để dâng tế cho các vị thần. Người ta tin rằng ở thế giới bên kia, những con chó ấy sẽ tiếp tục bảo vệ và dẫn dắt linh hồn con người. Thế nhưng sau khi nghiên cứu sâu hơn, các nhà khảo cổ lại phát hiện ra một sự thật khiến ai nấy đều đau lòng. Một số chú chó con có lẽ chỉ mới sinh được vài ngày, thậm chí chỉ vài giờ đã bị đem đi ướp xác. Không chỉ vậy, ở gần Memphis, người ta còn phát hiện có cả những trang trại chuyên nuôi các con vật này để làm vật hiến tế trong tương lai. Theo các tài liệu cổ ghi chép lại, nhu cầu về xác ướp động vật trong các buổi tế lễ thời đó là cực kỳ lớn, cần tới 1.000 chú chó con mỗi năm. Nói cách khác, những sinh linh bé nhỏ ấy chưa kịp nhìn thấy thế giới đã phải gánh trên vai sứ mệnh thiêng liêng kết nối giữa con người và thần linh. Ngoài 8 triệu xác ướp chó con ấy, các nhà khảo cổ còn tìm thấy tại khu di tích này 24 quan tài đá khổng lồ, mỗi chiếc nặng tới 90 tấn. Ban đầu, mọi người cho rằng bên trong chắc hẳn chôn cất một vị pharaoh hoặc một nhân vật quyền quý nào đó. Nhưng khi những cỗ quan tài được mở ra, mọi người phát hiện rằng bên trong lại là những xác ướp bò đực được tôn kính. Thì ra, người Ai Cập cổ đại vô cùng tôn sùng loài bò. Họ tin rằng bò đực là sinh vật siêu nhiên, mang năng lực ma thuật. Mỗi con bò khi còn sống đều được hưởng cuộc sống xa hoa như khách sạn 5 sao, thậm chí còn có cả hậu cung riêng. Vì vậy việc chúng được chôn cất long trọng sau khi chết cũng chẳng có gì đáng ngạc nhiên. Nói cách khác, dù là những chú chó nhỏ được nhắc đến trước đó hay những con bò được nói đến sau này, câu chuyện của chúng đều thể hiện sâu sắc niềm tin và sự tôn kính của người Ai Cập cổ đại đối với thế giới bên kia. Những loài vật này, dù là với tư cách người bảo hộ hay là hóa thân của thần linh,
đều được trao cho sứ mệnh thiêng liêng vượt trên sự sống. Hạng 8 lăng mộ của những người xây kim tự tháp. Đối với phần lớn mọi người, năm 1990 có thể là khởi đầu của âm nhạc đại chúng và những kiểu tóc sành điệu, nhưng trong lĩnh vực khảo cổ, năm 1990 cũng là một năm nhiều điều kinh ngạc. Năm đó, một nhà khảo cổ nổi tiếng tên là Zahi Hawass đã phát hiện hàng loạt lăng mộ mới trong khu vực kim tự tháp Giza. Chủ nhân của những ngôi mộ đó chính là những người xây dựng kim tự tháp. Phát hiện này trở thành một mắt xích quan trọng giúp giải mã bí ẩn lịch sử của kim tự tháp Giza. Những ngôi mộ này thoạt nhìn có vẻ tầm thường, chỉ được xây dựng bằng những viên gạch bùn đơn giản nhất, nhưng điều đáng ngạc nhiên là một số ngôi mộ lại được trang trí bằng những dòng minh văn tinh xảo và các bức bích họa sống động. Chúng khắc họa rõ nét cuộc sống thường nhật của những người thợ tài hoa này. Trên tường là những cảnh họ miệt mài lao động tỉ mỉ chạm khắc, vận chuyển những khối đá khổng lồ, minh chứng cho kỹ năng xuất sắc và tinh thần cống hiến kiên định của họ. Phải biết rằng, trước phát hiện này, mọi người luôn tin rằng kim tự tháp được xây dựng bởi hàng đàn nô lệ. Nhưng phát hiện của tiến sĩ Hawass lần này đã hoàn toàn đảo ngược quan niệm đó. Ngoài ra, những hình ảnh ấy còn cho thấy cuộc sống thư giãn của công nhân sau giờ lao động. Họ trò chuyện cùng nhau, chia sẻ bữa ăn, thỉnh thoảng còn đùa giỡn vui vẻ, thể hiện mối quan hệ gắn bó và tình bằng hữu bền chặt. Từ những hiện vật khai quật được như đồ gốm, công cụ và đồ trang sức hiến tế, các nhà khảo cổ nhận thấy rằng những công nhân này trong xã hội Ai Cập cổ đại được đánh giá rất cao. Họ không hề là tầng lớp bị gạt ra ngoài lề, mà là những thành viên quan trọng của cộng đồng, được hưởng nghi thức an táng trang trọng và những lễ vật quý giá. Trước phát hiện này, Bộ trưởng Văn hóa Ai Cập khi đó, Hosni, đã đặc biệt ra tuyên bố rằng các công nhân xây dựng kim tự tháp được luân phiên làm việc 3 tháng một lần, và những ngôi mộ này chính là nơi chôn cất những người đã qua đời trong quá trình xây dựng. Việc khai quật quần thể mộ này còn cho thấy, khi đó, những gia đình giàu có để được giảm thuế, thường gửi tặng cho công nhân mỗi ngày một con bê và 23 con cừu làm thực phẩm. Vì vậy, các nhà khảo cổ có lý do để tin rằng số lượng công nhân xây kim tự tháp khi đó không vượt quá 10.000 người, chứ không phải 100.000 như nhà sử học Hy Lạp Herodotus từng ghi chép. Phát hiện này không chỉ khiến chúng ta nhìn lại cấu trúc xã hội của Ai Cập cổ đại, mà còn giúp ta hiểu sâu hơn về những con người kiến tạo nên công trình vĩ đại nhất lịch sử. Câu chuyện của họ xứng đáng được lưu truyền mãi mãi, bởi chính nhờ trí tuệ và mồ hôi công sức của họ, kim tự tháp mới trở thành biểu tượng bất diệt của nhân loại. Hạng 7. Đài tưởng niệm Giang Dở. Từ thời cổ đại, Ai Cập đã nổi tiếng với những công trình đồ sộ, bao gồm kim tự tháp, đền thờ và đài tưởng niệm Obelisk. Nói đến đài tưởng niệm, đó là những khối đá khổng lồ mang tính trang trí, thường được dựng thành từng cặp trước các ngôi đền, tượng trưng cho quyền lực và đức tin của Ai Cập cổ đại. Thế nhưng, cách trung tâm thành phố Aswan chỉ khoảng 2 km, người ta đã phát hiện một khu mỏ đá cổ, nơi ẩn chứa một di vật khổng lồ và bí ẩn. Đó chính là một cột đá hoa cương chưa hoàn thiện, thuộc thời kỳ Tân Vương quốc Ai Cập. Nhìn bề ngoài, nó dường như đã hoàn tất các bước tách đá, mặt trên đã được mài nhẵn, hai bên cũng đã tách khỏi sườn núi. Chỉ còn phần đáy là chưa được chạm khắc hay vẽ hoa văn. Theo nghiên cứu của các nhà khảo cổ, cột đá khổng lồ này ban đầu được dự định xây dựng để dâng lên nữ hoàng Hatshepsut, và nếu nó được hoàn thành, nó sẽ trở thành cột Obelisk lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Bởi theo kế hoạch ban đầu, khi hoàn thành, nó sẽ nặng khoảng 1.150 tấn. Và nếu được dựng lên, cột Obelisk cao 42 mét này sẽ tương đương một tòa nhà 10 tầng. Đáng tiếc là nó mãi mãi chỉ có thể nằm đó, trở thành một nếu như vĩnh cửu trong lịch sử. Theo quan điểm phổ biến, việc Obelisk bị bỏ dở là do trong quá trình chế tác, khi tách khối đá khỏi nền, một vết nứt lớn đã xuất hiện. Có lẽ những người thợ lúc đó đã đánh giá quá cao khả năng của mình và cuối cùng buộc phải bỏ dở công trình. Ngày nay, cột Obelisk chưa hoàn thành này vẫn nằm trong mỏ đá ở Aswan, trở thành một bảo tàng ngoài trời, nơi du khách có thể chiêm ngưỡng và khám phá vẻ huy hoàng của nền văn minh Ai Cập cổ đại. Dù cho đến nay, con người vẫn chưa thể giải mã hoàn toàn bí ẩn về cách di chuyển các khối đá khổng lồ, những truyền thuyết về người ngoài hành tinh tham gia xây dựng các công trình này vẫn khiến người ta không ngừng tưởng tượng. Thế nhưng, công trình vĩ đại ấy bắt đầu bằng hy vọng và kết thúc trong dang dở, vẫn đang kể cho chúng ta nghe về tham vọng và lòng dũng cảm vô tận của người Ai Cập cổ. Hạng 6. Quan tài đá đen bí ẩn. Năm 2018, sâu trong lòng thành phố Alexandria của Ai Cập, người ta đã phát hiện một phiến đá đen khổng lồ đã thu hút sự chú ý của toàn thế giới. Đó là một chiếc quan tài đá đen nặng hơn 30 tấn, dài khoảng 2,65 m, cao khoảng 1,85 m và rộng khoảng 1,5 m. Đây cũng là chiếc quan tài đá lớn nhất được phát hiện ở Alexandria cho đến nay. Chiếc quan tài được chôn sâu 5 m dưới lòng đất. Riêng phần nắp đã nặng tới 15 tấn. Vị trí được khai quật và kích thước đồ sộ của nó đều cho thấy thời kỳ huy hoàng rực rỡ của Alexandria trong lịch sử. Đồng thời, phát hiện này cũng khiến cư dân mạng bàn tán xôn xao. Chẳng lẽ bên trong đó chính là nơi an nghỉ của Alexander Đại Đế? Nhắc đến Alexander Đại Đế,
Ông là nhà chinh phạt nổi tiếng nhất của đế chế Macedonia, nổi tiếng khắp thế giới với tài năng quân sự kiệt xuất. Nguyên nhân cái chết của ông cho đến nay vẫn là bí ẩn, nhưng giả thuyết phổ biến nhất cho rằng ông bị sốt cao đột ngột qua đời ở Babylon khi mới 33 tuổi. Sau đó thi hài ông được đưa về Ai Cập, an táng tại thành Alexandria. Vì vậy, phát hiện chiếc quan tài đá khổng lồ này khiến nhiều người không khỏi liên tưởng đến vị hoàng đế huyền thoại ấy. Theo tuyên bố của Cục Cổ vật Ai Cập, có một lớp vữa nằm giữa nắp quan tài đá và ngôi mộ. Điều này cho thấy kể từ khi nắp được đậy lại, chiếc quan tài đá này chưa từng bị mở ra suốt hơn 2.000 năm. Vì thế, trong sự háo hức chờ đợi của mọi người, nắp quan tài cuối cùng cũng được mở ra. Thế nhưng thật bất ngờ, sau khi mở ra, đập vào mắt mọi người không phải là vàng bạc châu báu, mà là một thứ chất lỏng đỏ nâu bốc mùi hôi thối. Có người phỏng đoán rằng thứ chất lỏng đó có thể là nước bẩn ngấm vào từ bên ngoài. Nhưng điều khiến người ta kinh ngạc là màu sắc kỳ lạ và thành phần chưa rõ của nó lại khiến mọi người tò mò vô cùng. Trên mạng thậm chí có tới 30.000 người yêu thích các câu chuyện huyền bí tuyên bố rằng họ muốn được nếm thử thứ chất lỏng đỏ bên trong chiếc quan tài đá đó. Sau này, khi chất lỏng được hút ra, người ta mới phát hiện ra rằng bên trong quan tài không phải chôn cất một vị pharaoh vĩ đại nào, mà là 3 bộ hài cốt vô danh. Trong đó, một hộp sọ còn có dấu vết bị trúng tên. Các nhà khảo cổ học cho rằng 3 bộ hài cốt này có thể thuộc về những tướng lĩnh quân đội thời Ptolemy, hoặc cũng có thể là mộ chung của một gia tộc. Dù kết quả phân tích ban đầu cho thấy những bộ hài cốt này không thuộc về bất kỳ thành viên hoàng tộc nào đã biết, và cũng chẳng ai rõ lý do tại sao 3 người này lại được chôn chung một quan tài. Nhưng chiếc quan tài đá này vẫn được xem là cây cầu nối liền giữa thế giới cổ đại và hiện đại. Có lẽ trong tương lai, thông qua các cuộc khai quật và nghiên cứu mới, chúng ta sẽ biết thêm nhiều sự thật hơn nữa. Hạng 5 quan tài bạc của Pharaoh. Trong dòng chảy dài của lịch sử cổ đại Ai Cập, có một vị Pharaoh với cái tên vô cùng rực rỡ, đó chính là Senussi đệ nhất. Pharaoh được mệnh danh là Pharaoh quan tài bạc. Cả cuộc đời của vị Pharaoh này tràn ngập những câu chuyện huyền thoại, không chỉ bởi thân phận tôn quý của ông, mà còn vì chiếc quan tài bạc độc nhất vô nhị của ông trở thành một biểu tượng đặc biệt trong lịch sử. Senussi đệ nhất là vị vua thuộc triều đại thứ 21 của Ai Cập cổ đại. Tương truyền, ông sống đến 80 tuổi, là một vị lãnh tụ trường thọ với vai trò là đại tư tế của Thượng Ai Cập. Ông không chỉ nắm giữ quyền lực tôn giáo mà còn tích lũy được khối tài sản khổng lồ. Khác với thói quen của các pharaoh thường dùng mũ vàng, Senussi đệ nhất lại lựa chọn một vật liệu hiếm hơn, khó chế tác hơn là bạc để làm nơi an nghỉ cuối cùng của mình. Với trọng lượng đáng kinh ngạc là 90 kg, khác với thời hiện đại, ở Ai Cập cổ đại, bạc còn quý hơn cả vàng, bởi bạc khó tinh luyện hơn và dễ bị ăn mòn hơn. Đồng thời, trong văn minh Ai Cập, bạc tượng trưng cho ánh trăng về đêm, được xem là biểu tượng thiêng liêng và mang ý nghĩa tôn quý tối cao. Vì vậy, quan tài bạc của Senussi đệ nhất không chỉ là biểu tượng cho quyền lực và sự giàu có, mà còn thể hiện gu thẩm mỹ khác biệt và niềm tin tôn giáo sâu sắc của ông. Năm 1940, chiếc quan tài bạc này được đội khảo cổ của Iran phát hiện tại thành phố Anis. Ngay lập tức, phát hiện ấy đã gây chấn động trong giới khảo cổ học thế giới. Phần lớn lăng mộ của các pharaoh đều bị trộm phá nhiều lần trong suốt hàng ngàn năm lịch sử, nhưng lăng mộ của Senussi I lại được bảo tồn nguyên vẹn một cách kỳ diệu. Tựa hồ như ngay cả bọn trộm mộ cũng phải dè chừng và kính sợ chiếc quan tài bạc ấy. Sau đó, các nhà khảo cổ đã tìm thấy xác ướp của Senussi I cùng vô số vật phẩm tùy táng quý giá, bao gồm các chế tác bằng vàng, ngọc quý cùng những bản khắc chữ tượng hình chi tiết. Tất cả những điều đó đã mang đến cho các học giả tư liệu vô giá để nghiên cứu về cuộc đời ông và lịch sử của vương triều thứ 21 Ai Cập. Hạng 4, thành phố của người chết. Ở Thebes, cái nôi văn minh của Ai Cập, cũng chính là Luxor ngày nay, dòng sông Nin chia đôi thành phố này làm hai nửa. Bờ đông là vùng đất của người sống, còn bờ tây là thế giới của các vị vua. Thành phố của người chết chính là vùng đất huyền bí nằm ở bờ tây sông Nin. Người Ai Cập cổ đại tin tưởng sâu sắc vào vòng luân hồi của sự sống. Họ cho rằng cái chết không phải là dấu chấm hết, mà là sự khởi đầu cho một thế giới khác. Theo tín ngưỡng của người Ai Cập cổ, khi một người kết thúc kiếp sống trần gian, trái tim họ sẽ được đặt lên một chiếc cân, so sánh với chiếc lông vũ của nữ thần chân lý Ma-ết. Chỉ khi trái tim nhẹ hơn chiếc lông vũ ấy, linh hồn mới có thể vượt qua phán xét, đi qua âm phủ đến vùng cánh đồng sậy, trù phú, nơi họ được hưởng cuộc sống vĩnh hằng. Khi bước vào thành phố của người chết, bạn sẽ nhận ra nơi đây không chỉ là một nghĩa địa, mà mỗi ngôi mộ, mỗi hầm mộ đều là một kiệt tác của nghệ thuật và kiến trúc, và nổi tiếng nhất trong số đó chính là thung lũng các vị vua, nơi yên nghỉ của những pharaoh vĩ đại như Tutankhamun, Ramses II và Stem I. Các ngôi mộ ở đây trải dài dọc theo thung lũng, ăn sâu xuống lòng đất hàng chục, thậm chí hàng trăm mét. Trên các bức tường bên trong và trần nhà hình vòm là những bức bích họa và dòng chữ đầy màu sắc. Dù đã trải qua 3 đến 4.000 năm lịch sử, màu sắc của những bức vẽ ấy vẫn rực rỡ như thuở ban đầu. Không xa thung lũng các vị vua
là thung lũng các hoàng hậu, còn được gọi là thung lũng giai nhân. Nơi đây có gần trăm ngôi mộ của các phi tần pharaoh. Nổi tiếng nhất trong số đó là lăng mộ của hoàng hậu Nefertari, sủng phi của Ramses II. Nefertari được tôn vinh là mỹ nhân số 1 Ai Cập cổ đại. Những bức bích họa trong mộ bà tinh xảo tuyệt trần, màu sắc lộng lẫy đến mức không một lăng mộ nào khác có thể sánh kịp. Ngoài những lăng mộ hoàng gia, thành phố của người chết cũng là nơi ăn nghỉ của giới quý tộc tinh Hoa. Những ngôi mộ của họ được trang trí bằng cảnh tượng nông nghiệp, các cảnh tiệc tùng và sinh hoạt gia đình, cung cấp cho các nhà sử học những tư liệu quý giá hiếm có. Vì thế có thể nói, mảnh đất tràn ngập bí ẩn và sức hút này không chỉ là kho báu của Ai Cập mà còn là di sản văn hóa của toàn nhân loại. Ở nơi đây, cái chết không phải là dấu chấm hết mà là khởi đầu của một thế giới mới, một lời hứa về sự vĩnh hằng. Hạng 3. Chiếc đầu lâu khổng lồ. Vào một ngày tưởng chừng như bình thường, giữa sa mạc Ai Cập đã xảy ra một phát hiện khảo cổ phi thường. Một nhóm các nhà khảo cổ học tình cờ khai quật được một chiếc đầu lâu khổng lồ và ngay lập tức nó trở thành tâm điểm chú ý toàn cầu. Chiếc đầu lâu khổng lồ này dường như đã mở ra cánh cửa dẫn đến một thế giới trong quá khứ. Nó khiến người ta liên tưởng đến khả năng tồn tại của một nền văn minh chưa từng được biết đến, thậm chí là những sinh vật khổng lồ trong thần thoại cổ xưa. Mỗi chi tiết trên chiếc đầu lâu ấy đều ẩn chứa vô số điều bí ẩn, như một câu đố chưa lời giải. Hốc mắt sâu hoắm của nó như vẫn còn ánh lên vẻ uy nghi của kẻ từng thống trị trái đất. Càng nghiên cứu sâu hơn, các nhà khoa học càng nhận ra rằng chiếc đầu lâu này không chỉ tiết lộ nguồn gốc của một loài sinh vật mà có thể còn mở ra chương còn thiếu trong lịch sử tiến hóa của sự sống trên trái đất. Các bạn có biết thêm gì thì có thể bình luận nhé. Hạng 2. Chân dung xác ướp. Trong những phát hiện khảo cổ của Ai Cập cổ đại, có một hình thức nghệ thuật độc đáo và cuốn hút, đó chính là chân dung xác ướp. Những bức chân dung này khắc họa đôi mắt sống động của người đã khuất, mái tóc được chăm chút tỉ mỉ và những món trang sức tinh xảo, tựa như họ vẫn đang sống ngay trước mắt chúng ta. Vào khoảng đầu thiên niên kỷ thứ nhất, rất nhiều xác ướp ở Ai Cập đều được dán lên những bức chân dung sinh động như thật này. Đặc biệt, phần lớn được khai quật tại vùng Fayum, vì vậy người ta gọi chúng là chân dung Fayum. Theo thống kê chưa đầy đủ, trong vài thế kỷ qua, các nhà khảo cổ đã phát hiện ra hơn 1.000 bức chân dung xác ướp như thế. Có vẻ như chúng rất phổ biến ở Ai Cập vào thế kỷ 1 đến 3. Những bức họa này thường được vẽ trên những tấm gỗ dùng làm nền. Phong cách thể hiện con người có nhiều điểm tương đồng với tranh tường Ý cổ điển. Còn kiểu tóc, trang phục và trang sức của phụ nữ lại phản ánh rõ nét phong cách thời trang của La Mã và Hy Lạp cổ đại. Bộ phận nghiên cứu khoa học của Bảo tàng Anh phát hiện rằng có tới 70% các bức chân dung xác ướp được vẽ trên loại gỗ đàn hương, mà đàn hương lại không phải là cây bản địa của Ai Cập. Phát hiện này ngụ ý rằng loại gỗ này rất có thể được nhập từ châu Âu. Ngoài ra, khoảng 10% chân dung xác ướp khác cũng sử dụng các loại gỗ không có nguồn gốc Ai Cập, trong đó bao gồm gỗ tùng lạnh và gỗ tía từ châu Âu, cũng như gỗ tuyết tùng từ Lebanon. Chỉ có khoảng 20% các bức chân dung được vẽ trên gỗ bản địa của Ai Cập, như gỗ sung, gỗ liễu, gỗ keo và gỗ xì đỏ. Phát hiện này không chỉ cho thấy Ai Cập cổ đại có thể từng giao thương với thế giới bên ngoài, mà còn khơi dậy hứng thú nghiên cứu sâu hơn về kỹ thuật chế tác những bức chân dung xác ướp này. Tổng kết lại, những phát hiện này dường như cho thấy Ai Cập từng là một điểm giao thoa quan trọng trong thế giới văn hóa cổ đại. Từ sắc tố được sử dụng đến cách xử lý chất liệu, mỗi một chi tiết nhỏ nhất đều thể hiện trình độ nghệ thuật tinh xảo và chiều sâu giao lưu văn hóa thời bấy giờ. Đến tận ngày nay, chúng ta vẫn may mắn được chiêm ngưỡng những bức chân dung đó trong các bảo tàng trên khắp thế giới. Những gương mặt cổ xưa ấy, dù đã qua hàng ngàn năm, vẫn như đang giao ánh nhìn cùng chúng ta, khiến người xem không khỏi xúc động trước sức mạnh vô tận của nghệ thuật và cảm xúc con người. Hạng nhất, kim tự tháp công trình bí ẩn nhất. Những kim tự tháp Ai Cập, đặc biệt là 3 kim tự tháp lớn trên cao nguyên Giza, tuyệt đối là một kỳ quan trong lịch sử văn minh nhân loại. Những công trình cổ xưa này không chỉ có quy mô khổng lồ, lịch sử lâu đời, mà điều khiến người ta kinh ngạc hơn cả là độ chính xác của chúng và cách xây dựng đầy bí ẩn. Bây giờ, hãy cùng làm một bài kiểm tra nhỏ. Bạn có thể thử lấy chu vi đáy của kim tự tháp Khufu, chia cho gấp đôi chiều cao của nó. Kết quả thu được là 3,14159. Lúc này bạn sẽ phát hiện ra con số này lại trùng khớp một cách đáng kinh ngạc với hằng số toán học pi. Điều khiến người ta ngạc nhiên hơn nữa là tỷ lệ giữa cạnh nghiêng của kim tự tháp và một nửa đáy của nó gần như hoàn hảo trùng khớp với tỷ lệ vàng. Sự kết hợp toán học hoàn mỹ như vậy thật khiến người ta khó tin nổi. Quan trọng hơn là những nguyên lý toán học này khi kim tự tháp được xây dựng vẫn chưa hề được phát minh. Vậy thì các kiến trúc sư cổ đại đó rốt cuộc đã làm thế nào? Chẳng lẽ họ đã tiếp xúc với một loại tri thức của nền văn minh cao cấp mà chúng ta chưa biết đến sao? Ngoài độ chính xác về toán học, vị trí của kim tự tháp cũng khiến người ta đưa ra vô số giả thuyết. Có thuyết cho rằng vị trí của 3 kim tự tháp lớn ở Giza lại trùng khớp chính xác với 3 ngôi sao chính của chòm sao Orion. Điều đáng chú ý hơn nữa là
thứ tự sáng tối của những ngôi sao này cũng trùng khớp một cách kỳ lạ với thứ tự kích thước của 3 kim tự tháp. Ngoài ra, trong 7 kim tự tháp của triều đại thứ tư, có tới 5 kim tự tháp được xây dựng ở vị trí tương ứng với 5 ngôi sao khác trong chòm Orion. Xét đến việc chòm Orion giữ vai trò trung tâm trong thần thoại Ai Cập cổ, mối tương quan giữa các thiên thể và công trình kiến trúc này rất có thể không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Trong văn hóa Ai Cập cổ đại, chòm Orion tượng trưng cho thần Osiris, vị thần của sự tái sinh và thế giới bên kia. Chính vì vậy, mối liên hệ giữa kim tự tháp và chòm Orion rất có thể phản ánh niềm tin tôn giáo của người Ai Cập, hoặc ẩn chứa những ý nghĩa thiên văn sâu sắc mà chúng ta vẫn chưa hiểu hết. Dù lý thuyết liên hệ với chòm sao này còn nhiều tranh cãi, nhưng có một điều không thể phủ nhận, đó chính là quy mô của kim tự tháp. Mỗi khối đá cấu thành kim tự tháp ít nhất nặng hơn 2 tấn. Riêng kim tự tháp lớn nhất được xây từ gần 9.000 tấn đá hoa cương, hơn 550.000 tấn vữa và hơn 6 triệu tấn đá vôi. Thật khó tưởng tượng nổi làm sao họ có thể làm được điều đó mà không có sự hỗ trợ của máy móc hiện đại. Vậy người Ai Cập cổ đại đã làm cách nào để làm được điều này? Sự tinh xảo trong kỹ thuật xây dựng cùng quy mô khổng lồ ấy đến nay vẫn khiến các nhà khoa học hiện đại khó mà lý giải nổi. Thực ra, từ trước đã có những học giả chuyên nghiên cứu kim tự tháp đặt nghi vấn rằng các kim tự tháp Ai Cập có thể là những trạm phát năng lượng do nền văn minh ngoài hành tinh xây dựng nên, chỉ là cho đến nay vẫn chưa tìm thấy đủ bằng chứng khoa học xác thực cho giả thuyết ấy. Trước những bí ẩn xoay quanh kim tự tháp, bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn với chúng tôi trong phần bình luận nhé. Được rồi, vừa rồi chính là toàn bộ nội dung của video hôm nay. Không biết trong 10 phát hiện kỳ diệu về Ai Cập mà chúng tôi vừa giới thiệu, điều nào khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy để lại bình luận cho chúng tôi biết nhé. Nếu bạn thích video này, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh, cũng như chia sẻ với bạn bè của mình. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.